cái vùng của họ, rồi cái vùng mà Kim Sơn đó, cái dãy núi Kim Sơn đó. That's where you will find the Asura, and that's where they live. And they are, or they can also be found among the other remaining 5 paths of the wheel. Hoặc là Atula cũng có thể hiện ra làm trong loài người và trong loài trời và trong loài chúng sanh, loài súc sanh. Okay. The nature is that they like to fight because the Asura nature is prone to fighting. It loves to fight. Cái bản tính của Atula là thích đấu tranh, thích tranh đấu. Vì như vậy, thành ra nếu như mà làm cái sự xung đột đó là cái mà khiến tụi Atula nó thích thú lắm. And Asura is a Sanskrit word that translates as misshapen. Atula là một cái chữ tiếng Phạn, có thể dịch ra là vô đoan trang. Meaning is he's pretty ugly. The male Asuras are very ugly. Cái đàn ông của Atula là rất là xấu xí. Or it could be translated has another meaning which means lacking wine. Cái ý nghĩa thứ nhì của Atula là vô tử, là thiếu rượu. Tại vì tụi Atula nó thích uống rượu dễ sợ, mà không có rượu nó khó chịu dễ sợ, nó cau có. Asuras love to drink wine, and when there's lacking wine, they're pretty irascible, very bad mood. They intrinsically have the blessings of the gods, but lack the authority. Atula là có cái phước báo của loài trời, nhưng để thiếu cái phước, thiếu cái quyền lợi của quả trời. In other words, it means they have the blessings equivalent to those of the heavens, but they lack virtuous conduct of the heavens, the heavenly dwellers. Có nghĩa là họ có cái phước báo tương tự như phước báo trên quả trời, rất là sung sướng, nhưng đều họ thiếu cái đức hạnh của một cái quả trời. Meaning that the gods, they practice the ten good deeds. Như quả trời đấy thì họ tu cái thập thiện, whereas Asuras they are by nature unwilling to do good. Ngược lại, cái nhóm Atula là cái nhóm mà không thích làm thiện. Okay, doing good turns them off. Làm thiện làm họ khó chịu. Yes. Well, then where do the blessings come from? From prior cultivation. Thì phước họ từ đâu tới? Câu hỏi. Thì cái phước họ có sẵn đó là tại vì kiếp trước họ từng tu rồi. Từng tu, thành ra có được cái phước báo rất là nhiều. How do you become an Asura? Làm sao để thành người Atula? If you are constantly seeking revenge, you plant the seeds, they become Asuras in the future. Chẳng như quý vị chuyên môn đi báo thù, tức là quý vị trồng cái chủng tử để sau này đi vào cái con đường Atula. Okay. In particular, the quicker you are to retaliate, then the quicker you become an Asura. Nhất là nếu quý vị càng lẹ đến khi mà trả đũa chừng nào thì quý vị càng có thể trở thành Atula càng lẹ hơn nữa. Okay? Any questions about this? The Asura is not fun when they are in their own realm. Cái nhóm Atula đó, khi mà họ sống trong cái quả Atula của họ đó, what happens is that they have a curse. Họ có một cái khổ. At 3 times during the day, 3 thời trong một ngày,
their knives appears from nowhere into space and are hurled at them. Bỗng nhiên dao nó hiện ra, nó phóng tới người Atula. So the Asuras have to be constantly on their toes and have to avoid those knives, if not they get killed. Okay. Thành ra Atula khi nào cũng đề cao cảnh giác, tại vì họ phải cẩn thận. Khi có cái dao nó hiện ra một cái, bỗng nhiên nó phóng tới họ, mà họ không né thì họ có thể bị giết, hoặc có thể bị thương. Thành ra cái này phải cẩn thận để mà né dao. So they are on their toes constantly all day. Okay? Yes. Any questions? It's not a pleasant experience, pleasant existence. Yes. So where is their reference? San Francisco? No. The Gold Mountain? No, it is the Gold Mountain is beyond the range, beyond our areas a little bit. But it actually, in the coast, in the big picture, we are in around the Mount Sumeru, and outside Mount Sumeru there are 7 encircling steel mountains, and within those steel mountains there's some gold range mountains. That's where the Asuras live. Okay, so it's that's how the structure of where the beings exist, the realms where they are. Yes. I'm just wondering, their blessings they have like the heavenly blessings, but that sounds more like hellish, like they have flying knives flying at them. Yes, they have the blessings, also the retributions as well, for suffering. That's why they can't enjoy the heavenly blessings fully. Whereas the gods, they enjoy the heavenly blessings every day until they die. That's when they suffer. Whereas the Asuras may have the blessings, so they can get the palaces and get the heavenly clothing, the heavenly food and so on. But they still, at the same time, they also have to suffer the retribution of suffering. That's a difference. Okay, that's why the Asura is considered realm is considered falling to a lower realm because of that kind of suffering. Okay. Mặc dù Atula là có cái phước báo của trời, là tại vì họ có thể ở những cái lâu đài, ăn đồ ăn của trời, mặc áo của trời, họ rất sung sướng, có cái sự phước báo của cái cõi trời đó, cái sung sướng của cõi trời. Đồng thời họ có cái khổ của cái cõi Atula là bị dày vò, rồi cái tâm họ bị sân hận, người thì xấu xí, thì nó có cái quả báo khổ của cái nhóm Atula. Thành ra mới gọi là Atula là bị đọa như vậy đó, tại vì có cái khổ, họ không có sung sướng như cõi trời. Okay. Yes? Anything else? Okay. 346, tấm 346. You should make offerings to any place where the sutra says, or any place where there is a 4-line gatha of the sutra spoken. It says people and gods and asuras should come and make offerings. Thì chỗ nào mà có một cái câu kệ của cái kinh này mà được giảng thì người trời, người và Atula nên tới cúng dường. And when you make offerings to tip a jewel, you can make an offerings of incense, flowers, lamp, fruits, adornments, or tea, or water, and whatever. Cái việc cúng dường cho the Buddha, I mean, khi mà cúng dường cho Phật thì có thể cúng dường hoa, quả, trái cây, hoặc là mấy đồ trang hoàng, hoặc là nước trà, hoặc là nước. In particular, if when you make offerings to the Dharma, then there are things that you should be aware of when treating the Dharma. Ngược lại, cúng dường cho Pháp thì có những cái mà quý vị phải cẩn thận. For example, when you read sutras, you should not be lying down. You should be sitting up and be very formal. Cannot be sloppy or casual. Đọc kinh đó, phải cẩn thận, là phải cung kính, phải rất là kính trọng, chứ đừng có lờ mờ. When you treat the sutras as an object of reverence, you put them down gently, respectfully,
so that you don't lay it beyond the edges of the table, because when you do, Vaito Bodhisattva will be standing there holding on to the edge to support it out of reference of the Dharma. That's how respectful Vaito Bodhisattva is towards the Dharma. Rồi khi mà đọc cuốn kinh mà đọc xong rồi thì để xuống một cách nhẹ nhàng cung kính, chứ không phải là thảy cái chạch. Nhất là để trên bàn thì để cho trên bàn chứ đừng có để lòi ra. Tại nếu để lòi ra như vậy thì Vi Đà Bồ Tát sẽ tới thì cầm cái tay cung kính mà nó đỡ cái chỗ nó bị hở ra. And there is in terms of be careful not to mix the books. In particular, don't put the sutras underneath the regular books. And you should regard sutras as if you regard your own life, body and life. Vậy biết cung kính kinh điển giống như là cung kính cái thân với cái sinh mạng của mình. If there is a tear or you tear up or rip up sutras or burn them, you'll be stupid in future lives. You have no memory whatsoever. Nếu như quý vị xé hoặc là đốt cháy những cái kinh điển thì trong tương lai sẽ thành dốt nát, ngu đần và không có cái trí nhớ nào hết. Nhất là học pháp nhớ không được. Okay. Particularly when you try to memorize the Dharma, you cannot memorize. In particular, memorizing the mantra. Nhất là học thuộc lòng mấy cái chú đó, học thuộc lòng không được đâu. Kim Điền is laughing now. You have a problem? có đụng chạm gì ai không? And the same thing for when you're stingy with the Dharma. You know the Dharma and you refuse to explain to others. Nhất là cũng tương tự, cái quả báo sẽ tương tự nếu như quý vị bỏng sẻn với là viện bố thí pháp. Như Ngài cho lời bàn Đà Gia là vì mà lúc trước Ngài hiểu pháp, người ta tới thỉnh pháp mà Ngài nói chê mày là dốt nát, mày là đần độn, sao mà giảng làm cái gì, tốn thì giờ ta không cho, vì vậy thôi, một cái lần nữa thôi mà sau là thành dốt nát. Sudipantaka, when he was an arhat, a man came and his spiritual penetration, he saw this guy is inferior roots and he's so stupid. So he was a cultivator, I'm sorry. And then he saw this man, he's unworthy, felt this man unworthy of him. So when the man requested the Dharma properly, and he says, no, you're too stupid, I'm not going to explain to you, it's a waste of my time. You cannot possibly comprehend it, it's too complicated for you. And because of that, he later became Sudipantaka, very stupid himself. In particular, if you destroy sutras, you will not see the Buddha. Chẳng như quý vị phá hoại kinh điển thì quý vị sẽ không được gặp Phật. And you'll be stupid and then will have many more retributions. Đã không dốt nát hơn mà còn sẽ không gặp biết bao nhiêu cái quả báo nó còn tồi tệ hơn nữa. What is not explained here is the offerings to the Sangha. Cái gì không giảng về cái phần cúng dường cho Sangha. That's coming. Okay. Let me explain to you that if you destroy the Buddha and destroy the Dharma, if you destroy the Sangha, there's a particular kind of Sangha explains sutras, and you try to destroy them, your retribution is incredible. You are in big trouble. It's the most heinous crimes you can ever imagine. Chẳng hạn như cố ý, cố tâm hãm hại một cái người tăng mà giảng pháp đó, cái tội nó nặng dễ sợ, tội tay trời dễ sợ, cứu không được. It's very difficult to rescue, virtually impossible to rescue. Khó mà cứu, tội nặng dễ sợ, because it's one of the worst crimes that you can ever commit. When you make offerings, we're on slide 347. We make offerings to the Sangha. You can make 4 kinds of offerings. Cúng dường cho tăng thì có 4 loại: food, drink, clothing, bedding, and medicine. Thứ nhất, ẩm thực. Thứ nhì, y phục. Thứ ba, tọa cụ. Thứ tư, thang dược.
And when left form people receive them, there's a proper procedure. They're supposed to be mindful of the three recollections and the 5 contemplations. In particular, when they take their daily meal, cái người xuất gia phải biết tu cái tam niệm với là ngũ quán khi mà nhận cái đồ cúng dường lúc thọ trai. In particular, lay people should also practice the three recollections when they eat. Những người tại gia cũng nên quán chú ý tới cái tam niệm. The 3 recollections are: number 1, I vow to cut off all evil. Thứ nhất là tôi nguyện đoạn tất cả cái ác. Yes. Yes, you are. And they're allowed to take it physically? Yes, they're allowed to take it. Why? Wow. Why? I didn't know that. How do you think that the Sangha heal themselves when they're sick? They need medicine. Well, actually, when the monks and nuns, they accept the medicine, there's also a rule. They cannot keep it for very long. They cannot hoard it. They're so careful that they can't keep it for beyond a certain length of time. If they do, they break precepts. It's very well regulated, so we can't even accept medicine and store it, because that would be encouraging us to be greedy. I mean, certain medicines, certain people should take and certain people shouldn't take. Right. It's for them, it's not technical. I don't see it's hoarding. That, I mean, if you give it to somebody else, it wouldn't help them, it might make it worse, so. But they may say, like, since I have strep throat, I might store it until several years down the road, I might need it again. How about vitamins? How about vitamins? Vitamins? I believe vitamins are not considered medicine. Are they? They're like food supplements. Well, if you've got scurvy and you need vitamins, that's your medicine. Okay, then if you consider vitamin medicine in that case, then there's some rules governing how the vitamin or the medicine should be received and can be kept. It's very well regulated. Okay. Hỏi là ông muốn biết là cái thuốc men là có quyền cúng dường cho tăng đoàn, cho nó cần chứ, tại vì tăng với ni gì ta bệnh ta cần thuốc. Tăng nhận thuốc là chuyện thương. Từ khi mà nhận thuốc men như vậy thì bên tăng ni là có những cái giới luật mà họ phải theo cái giới luật mà nhận, chẳng như không có thể nhận quá một thời gian nào đó, để lâu là nó thành phạm giới. Nó phải theo cái lề luật rõ ràng. Okay. The first contemplation, when the first spoon, actually it says, the first spoon you eat, all of us, when you eat a meal, the first spoon, should we contemplate, I take this food and I vow to cut off all evil. Okay, that's so important. You don't realize how important that first thought is. Bởi vì đừng có nói cái chuyện khơi là mình trước khi mình dùng trưa, mình dùng ăn bữa ăn á, thì cái muỗng đầu tiên mình ăn, mình nói là mình nguyện, với cái muỗng này mình nguyện đoạn tất cả những cái ác. Okay, that is the foundation of the Buddhist practice. I know that most of you look at Buddhist practice as some sort of Shrangama mantra or Tibetan, mantras or chant or Pure Land, actually reciting Buddha's name. The Buddhist practice begins with committing to not doing evil, to cut off all evil. That's the foundation. Without that, it's no use to meditate. It's useless to recite mantras. Okay.
Thành ra cái này cái vị đừng qua chuyện thường đâu. Cái muỗng đầu tiên hay đó mình ăn ngầm cái muỗng đó thì mình nguyện mình sẽ đoạn tất cả cái ác. Cái này là cái căn bản của cái việc tu hành bên Phật giáo. Tại vì Phật giáo không phải là ai cũng để ý chú ý tới toàn là Thiền tông hoặc là Mật tông hoặc là Tây Tạng tông hay là hoặc là niệm Phật. Thì ra cái căn bản tu hành là mình phải đoạn tất cả những cái ác. Nếu không đoạn cái ác thì tu niệm Phật nó cũng như vậy thôi, vãng sanh được đâu. Because if you fail to cut off the evil, you can recite the Buddha's name all you want. Chances are that very slim for you to obtain rebirth. Tại vì niệm Phật mà cứ đi làm chuyện ác không thì khó mà đắc vãng sanh dễ sợ. Okay. Second bite of food, then you vow to cultivate all good. Rồi cái muỗng thứ nhì á, thì nguyện là tôi sẽ làm tất cả việc thiện. Okay. And that's to cut off all evil is not enough. We need to also make the effort to be constructive and do something constructive in our lives and helping others. Cái đoạn ác không chưa đủ, xong rồi đi ra ngoài, ra là mới cái tu thân thôi. Xong rồi bây giờ mình phải ra ngoài mình giúp cuộc đời bằng cách mình làm chuyện thiện. Okay. Cách giúp người khác, mình xây dựng. And then for the third bite of food, first spoon, you vow to take all living beings across. Rồi cái muỗng thứ ba thì nguyện là sẽ cứu độ tất cả chúng sanh. Okay. Mình cái đó là cái căn bản của cái Bồ Tát đạo. This is the basis for the Bodhisattva path. This is going to help you attain emancipation. Cái đó là giúp quý vị đắc được niết bàn lạc. Okay. 349. Năm cái quán. The five contemplation. This pertains to the people who receive offerings, such as sanghas, or including the homemakers. Okay. Cái này nó liên quan tới cái những người xuất gia hoặc những người tại gia mà ở nhà. Number one, you have to be mindful of the amount of work it took to bring this food to where it's consumed. Nhớ rằng cái công lao đã cần bỏ vào để mà đem cái đồ thực phẩm tới chúng ta dùng. Number two, you consider whether or not your virtuous conduct is sufficient to make you worthy to accept this offering, this gift. Thứ nhì, mình tự kiểm điểm coi thử mình có đủ cái công đức để mình dám thọ nhận cái của cúng dường này không. This is part of cultivation. Every day we ask ourselves, what have we done to deserve this gift? Mỗi ngày chúng ta tự hỏi mình đã làm cái gì để xứng đáng để nhận cái này. Okay? And number three, guard the mind against excesses, which greed is the source, the main source. Thứ ba là mình phòng ngừa cái tâm nó không cho tham lam, để vì đòi nhiều, đòi quá lố. And number four, this food here is only the medicine to keep the body from wasting away. Cái thức ăn này chỉ là một cái liều thuốc để giúp cái cơ thể chúng ta nó khỏi khô héo. And that's only in order to accomplish the karma of the way that we accept this food. Và mình nhớ là mình nhận cái của cúng dường này là để vì tu hành và đắc đạo. Okay? Any questions about this? Ai có thắc mắc về cái chuyện này không? Okay, 350.
tấm 350. In the Nirvana Sutra, regarding respecting the place where the sutras is spoken, nói bàn về cái chuyện mà cung kính cái chỗ mà nơi chỗ mà có kinh được giảng, thì kinh Niết Bàn nói rằng Shakra, for the sake of heavenly great assembly, speaks Prajna Paramita at the good Dharma hall. And when Shakra is not there, the heavenly being still bows to the empty Dharma seat when they pass by. Đế thích là giảng pháp và thường giảng pháp ở tại cái thiền pháp điện, và đã giảng cái bát nhã ba la mật. Khi mà Đế thích mà không có ở đó, không ngồi giảng pháp ở đó, thì những cái trời đó, người ở trời đó, họ vẫn cung kính đảnh lễ cái chỗ mà ghế trống mà Đế thích ngồi để giảng pháp. Đó là cái tâm họ nó cung kính như vậy đó. This is how respectful they are, even though when there's no speaker there, they respect the place, they respect the Dharma seat. Okay, and even the gods bow the gods bow to the sutra during the periods of time of the day, and more in the special days such as vegetarian days. The place where there is a sutra, its four sides are purified. Cõi trời đó, mỗi ngày đó làm 3 thời lễ kinh này. Ngày lục trai thì lễ nhiều hơn nữa. Cái chỗ mà kinh có thì 4 phía nó đều được làm thanh tịnh. Any questions about this? This is how the people who understand behave respectfully towards this sutra. Những cái người mà hiểu đó, cõi trời người ta hiểu đó, người ta biết cái tâm cung kính đối với kinh. Okay, we're stuck down here because we don't appreciate, don't understand the dharma of respect. Chúng ta kẹt ở đây tại chúng ta chưa hiểu được cái pháp cung kính. Okay, 351, tấm 351. The place where the sutra is spoken should be respectful and treated like it's a Buddha's stupa. Kinh nói rằng Phật giảng rằng cái chỗ mà kinh này được giảng nó được phải nên coi trọng, cung kính, quý trọng, giống như cái chỗ cái tháp của Phật vậy đó. Cái tháp là gì? Stupa is translated as a tall and conspicuous place. Cái tháp là cái được là tiếng Phạn được dịch ra là chỗ cao và chỗ dễ thấy, rất nổi bật ra. There are many types of stupas. We just mentioned 4 here. Có nhiều loại tháp của Phật. Ở đây mình chỉ bàn 4 loại thôi. Number 1, the Buddha's birthplace. For example, in India, hàng như bên Ấn Độ là cái chỗ mà Đức Phật sinh ra, đâu gọi là cái tháp. And mình xây tháp ở đó. And therefore, why is the sutra is considered a stupa? Because it gives birth to all Buddhas. Cái kinh này được gọi là cũng coi là quan trọng như cái tháp vậy, không khác gì cái tháp. Tại sao? Là cái kinh này nó đẻ ra là mẹ đẻ của tất cả những cái chư Phật. Quý vị muốn thành Phật thì phải coi nhờ học cái kinh này mới thành Phật được. In other words, you cannot become a Buddhist unless you penetrate the meaning of the sutra. Okay. Number 2, the place where the Buddha is accomplishing the way, and that's why people also build stupas, especially at that Bodhi tree. Cái chỗ mà Đức Phật thành đạo,อย่างnhững cây Bồ đề đó, cái chỗ. And so that place is also equivalent. Similarly, the place where you hear the sutra should be venerated because that's because of thanks to that place that you have the chance to plant the seeds for Buddhahood. Cái chỗ mà kinh được giảng là chỗ mình phải kính trọng giống như cái tháp vậy. Tại cái chỗ đó là cái chỗ mà
sẽ giúp chúng ta trồng cái chủng tử để thành Phật. Turning number 3, turning a Dharma wheel stupa, cái chỗ mà Phật chuyển pháp luân. That is, you speak the sutra on behalf of the Buddha. As we will explain a little bit later. Chỗ chuyển pháp luân là cái chỗ mà cái vị giảng pháp là theo cái lời dạy của Phật đó, mới giảng pháp, chuyển pháp luân. Cái này sẽ giảng tí phía sau này sẽ nói rõ hơn. Number 4, the Parinirvana Stupa, cái chỗ cái niết bàn, bát niết bàn. That means that this is the unconditioned and it is extinguished all production and extinction. Cái bát niết bàn này có nghĩa là nó vô vi, và nó đã diệt trừ hết tất cả những cái sinh và diệt. Sinh cũng hết rồi mà diệt cũng hết rồi. Even production and including even extinction they both vanish. Okay, and that is this is the essence of this particular sutra. Đây là cái thể của cái kinh này. Okay, the true substance of this sutra here is the inconditioned. Cái thể của kinh này là cái vô vi. Okay? 352, next slide, tấm 352. So you should make offerings to the place where the sutra is spoken, as if you make offerings to the Buddha's stupa or temple. Thì bất cứ cái chỗ nào mà kinh được giảng thì đến tới đó cúng dường, ủng hộ, giống như là quý vị tới cúng dường cho cái tháp của Phật hoặc là cái chùa của Phật. That place is a way place. Cái đó là cái đạo tràng. You make offerings to the speaker of the sutra, là cúng dường cho người giảng cái kinh này. You can make offerings simply by bowing and paying respect to the speaker. Quý vị có thể cúng dường bằng cách đảnh lễ, bằng cách cung kính cái người giảng kinh. The Lotus Sutra says, if a person can speak Dharma for even one person, the speaker was actually ordered to do the Tathagata's work. Kinh Pháp Hoa nói, nếu một người có thể giảng pháp cho ngay cho một người khác thôi đó, thì cái người giảng pháp này là thiệt ra là đang tuân lời chỉ giáo của Như Lai, đang làm việc theo Như Lai, ý muốn của Như Lai. Okay. This is pay attention. This is the person who speaks the proper Dharma actually is ordered by the Tathagata to do so. Quý vị biết không? Cái người mà giảng chánh pháp là cái người mà đã được Đức Phật ra lệnh nói pháp. Okay? Any questions about this? That's why you have to be respectful. Cái tâm quý vị phải biết tập, biết cung kính. And I must admit to you that what's lacking when I first came to Buddhism. Thành cái tâm thầy phải thành thật nói quý vị, lúc thầy mới bước đầu vào, thầy thiếu cái sự cung kính với nó. Okay? It's because the combination of arrogance and ignorance. Cái đó là tại vì vừa ngạo mạn vừa vô minh. It turns out that the beginning of the learning process is to be respectful. Sau thầy mới hiểu rằng thực sự muốn hiểu đó, thì phải bắt đầu với cái tâm cung kính. Okay? If you don't appreciate it, you don't show your respect. Okay? You are deemed unworthy Dharma vessel. Nếu cái tâm quý vị mà thiếu cung kính thì tự động quý vị được coi là một cái người, một cái loại pháp khí không có không xứng đáng làm pháp khí. You are not worthy to receive the Dharma. Quý vị không xứng đáng để nhận được cái pháp, để được ban cho cái pháp. That's why the people who are arrogant and so sure of themselves continue to be arrogant and sure of themselves lifetime after lifetime, because
they're not taught. Thành cái người mà ngạo mạn ỷ y thì họ đời đời kiếp kiếp ngạo mạn y. Tại sao vậy? Tại không ai thèm dạy rồi hết. Okay. All right. On slide 353, tấm 353. Revering orthodox teaching. Subhuti, you should know that such people accomplish the foremost and rarest of dharmas. In any place the sutra text is found, there is the Buddha or a reverend disciple. Subhuti, 当知世人成就最上利益稀有之法，若是经典所在之处，则为有佛。若尊重弟子, Tu Bồ Đề phải biết người này thành tựu pháp tối thượng đệ nhất hy hữu. Nếu chỗ có kinh điển này, tức là có Phật hoặc đệ tử tôn trọng của Ngài. 356. This person accomplishes, the person who speaks the Dharma accomplishes the foremost and rarest of Dharmas. Đã thành tựu cái pháp mà tối thượng và hiếm có nhất. Là cái pháp gì? Là cái pháp A Nậu Đa La Tam Miểu Tam Bồ Đề, pháp thành Phật. This is the Dharma of Nuttara Samyak Sambodhi. That is the Dharma of becoming a Buddha. In any place where the sutra is found, there is the Buddha. Kinh nói, nếu bất cứ chỗ nào mà cái kinh này, kinh Bát Nhã Ba La Mật này, kinh Kim Cang này có, là cái chỗ đó có Đức Phật. That place is the Buddha's Dharma body. Cái chỗ đó là cái chỗ của pháp thân của Đức Phật. This is a place of the Buddha's Sharira. Cái đó là cái chỗ của cái xá lợi của Phật. The sutra is actually the Buddha's Dharma body and Sharira. Cái kinh, thank you very much. Kinh là cái chỗ mà cái pháp thân của Phật và cũng là cái xá lợi của Phật. Or reverend disciple, and then when you see the sutra, you also see it as with the should be have a respectful mind as of a disciple to the master. Khi thấy cái kinh thì bụng như phải trở thành một cái tâm cung kính của một người học trò đối với vị thầy. Okay? Any questions about this? I can share with you a personal experience. Thầy có kể là một cái chuyện, một cái kinh nghiệm của thầy. I used to go to a museum, if you will. Trước thầy tới vào một cái bảo tàng Việt. A small museum, một cái bảo tàng Việt nhỏ nhỏ. And I then this is back then, lúc trước. And then this particular small museum has a copy of Vajra Sutra, a very old copy of Vajra Sutra. Thì trong cái bảo tàng Việt nhỏ nhỏ này á, nó có một cái bản kinh Kim Cang này, bản kinh rất là cũ. It's written on those ancient leaves. Cái bản kinh này nó biên vào bằng cái lá cây, chép vào cái lá cây. Okay. And so I look at the sutra and I said, oh my goodness, why would a tremendously invaluable sutra, Buddha Sutra, be found here in this incredibly
impure place. Thành thầy mới phát cái vọng tưởng, sanh cái vọng tưởng. Thầy nói là tại sao một cái đài kinh của Phật giáo quý báu vô giá như vậy mà nó đều lọt vào một cái chỗ nó thiếu thanh tịnh như chỗ này. So I wasn't very respectful. Cái tâm thầy là tâm thiếu cái cung kính. I was inadequately respectful, you will. Thầy vì because of the environment, I said this is a very impure environment, and yet the sutra is found. Cái tâm thầy nhìn cái chỗ này, chỗ bất tịnh, bụi nhiên có cái kinh Nghiêm Cang ở đó, thành thấy cái lòng thấy bất nhẫn và thiếu cung kính. And I was always have a mind of irrespectful, inadequately reverent, you will. And tâm thầy nó thiếu sự cung kính. And so I said, what kind is this sutra for real? Nên thầy mới bỗng nhiên sinh cái vọng tưởng, thầy mới nói, không biết là kinh này có phải kinh thật hay là kinh giả. I said, is this sutra real Vajra Sutra? Because if Vajra Sutra, real Vajra Sutra, why would it be here in this defiled environment? Mình thắc mắc, mình nói là mình tò mò nói nếu như cái kinh là kinh thật á, một cái pháp thân của Phật, tại sao nó ở một cái chỗ bất tịnh như vậy? So I went to that sutra, and thầy mới vào cái kinh, xâm nhập vào cái kinh. Okay. Thầy mới vào cái kinh một cái, đánh một cái văng ra là không cho vào. So immediately, as soon as I entered it, I was hit very hard, and I basically bounced back. They wouldn't allow me in. Không cho phép thầy vào. Why is that? My mind is not respectful enough. I'm defiled, more defiled in the place. Tâm thầy nó còn bất tịnh hơn cái chỗ đó kinh nữa. Vì thiếu cung kính. Dễ sợ, không xứng đáng được vào. So I was unworthy to enter the realm of the Vajra Sutra. And you know what I did? Thằng bị đuổi ra. So I was evicted immediately. So I immediately bowed down, went down to my knees and bowed to the Buddha and the sutra. Excuse me, I repent and reform. I was not respectful enough. Please forgive me. Thầy quỳ xuống, thầy lạy. Thầy nói, con xin sám hối. Cái tâm con thiếu cung kính. I immediately got the message. Cái tâm quý vị mà thiếu cung kính thôi đó là không được tới gần cái kinh. Đừng nói chuyện hỗn, nói chuyện hiểu. You see, when your mind is not respectful enough, the Dharma protectors don't even allow you anywhere near it. I thought I could come in and come and go as I please. Mình cứ tưởng mình muốn đi đâu mình đi, ha? Mình tưởng mình ngon lành, không cho vào cái kinh. I was prevented from entering the sutra. Yes. Oh, I'm just wondering how you were prevented from entering or evicted. They beat me. They kicked me out. Who's they? The Vajra protectors. And turns out the Kung Fu is higher than mine. So they kicked me out. It's just like really, practically, they just punched me out. Get out! I was... It's a lesson in humility. Câu hỏi là thầy sao bị đuổi ra? Thầy nói là tại công phu họ cao hơn thầy. Nó đánh thầy văng ra ngoài, không cho vào. Nó đánh cho một cú, văng luôn. Okay? Lack of respect. If you're not respectful, okay,
You don't deserve to go near the Dharma. Cái tâm quý vị mà thiếu cung kính, quý vị không xứng đáng tới gần cái Pháp. Dễ sợ. Think about it. That's what I learned. So ever since, every time I went to that defiled place, I would bow down to the Vajra and say, please forgive me, please forgive me. Mỗi lần thầy tới cái chỗ mà thiếu thanh tịnh đó, thầy cứ lạy, quỳ xuống thầy lạy. I'm still repenting. Yes. So after you found out, did they let you in? No. You're still repenting, okay? Not yet. I don't see. I don't dare to try it again. Not yet. Now I know my way. I say I will wait until I am allowed in. I may not enter until I'm allowed in. I learned my lesson of humility. I thought I could go anywhere I please. No such a thing. Thành nói cái câu hỏi là bây giờ họ cho phép thầy trở vào chưa? Thầy nói thầy chưa dám trở vào. Thứ nhất là thầy sợ bị đánh. They didn't hurt me in any way. But they showed to me that Kung Fu is higher than mine. They can punch me and thầy văng vỏ nó dữ quá, nó quýnh thầy văng luôn. Bài học dạy hay như vậy. Đừng tưởng mình giỏi, nó quýnh cho một cái là văng ngay lập tức. Rồi thầy không dám trở lại nữa, tại vì bây giờ mình học cái bài khiêm tốn, bây giờ không dám trở vào cái kinh nữa, tại vì cái chỗ đó nữa, tại mình biết cái mình đã thất lễ rồi. Bây giờ mình đợi ta cho phép vào, mình mới dám vào, mình không đụng chạm người ta. So my point to you is that I'm admitting to you my lack of reverence, and that comes from my prior life, as you know, from a worldly way. As I said, you know, that you sometimes are not respectful enough towards the Dharma. Thành thầy nói cái vị biết chia sẻ, cái vị biết cái kinh nghiệm thầy đó là tại quen cái thói rồi, cái thói cái xứ này đó, sống cái xứ này lâu hơn ở Việt Nam, cái văn hóa Tây phương này, mình hơi tự cao tự đại. Thành thiếu cái cung kính đối với cái pháp. We not respectful. I wasn't respectful enough towards the Buddha Dharma, and I was merely taught. Anh được dạy ngay lập tức. Thành thầy cảm ơn. I was very grateful for the lesson. Okay. Anyway, so many levels, không phải là và nhiều cái trình độ lắm, nhiều cái bài học lắm quý vị ơi. Không phải riêng về cái sự cung kính nữa không. Not only about being respectful towards the Dharma, cái cung kính đối với cái pháp. Mình cung kính với pháp, mình mới được cho phép thân cận cái pháp. You have to be respectful towards the Dharma before you are allowed to draw near the Dharma. That's the number one lesson. Okay? Yes? Where is the museum? It's in the Los Angeles area. Yes. You will find it eventually. Okay? There are copies of Vajra Sutra here in Los Angeles, which is a real treasure. It is so ferociously guarded that even if I don't have enough, I'm not respectful enough, I'm not allowed in. Isn't that fascinating? Yes. Cái việc nghĩ tưởng tượng như qua chuyện nó kỳ lạ không? Một cái chỗ nó xoàng dễ sợ lắm. Mà được Long Thần Hộ Pháp nó giữ kín đến cái độ kỹ, đến cái độ mà thầy, ngay cái địa vị thầy đó, mà làm Pháp sư rồi, mà tâm thiếu cung kính nó không cho vào luôn nữa. Chưa đủ cung kính nó không cho vào. Dễ sợ. Thành ra, quý vị biết cái tâm cung kính nó quan trọng đến chừng nào đó. That goes to show you how important it is to have the respectful mind towards the Dharma. Phải biết cung kính đối với Pháp. Yes. Can I equate the word respectful with also humble and humility? Yes.
it's the flip side of respectful and humble humility. That's a very good question. Hỏi là cái tâm cung kính và cái lòng khiêm tốn, okay, nó giống nhau. Tôi nói thầy nói đúng. Cái cung kính là cái mặt kia của cái khiêm tốn. Okay? It's not phony. You have to be humble. And that's the second part of the same lesson. Cái đó là cái phần thứ nhì, cái mặt kia của bài học của thầy. You have to be humble. There's someone better than you. They don't bother telling you. Okay? Don't think you're so hot. Thành ra cái bài học thứ nhì là khiêm tốn ở chỗ đó, là có biết bao nhiêu người giỏi hơn mình, họ không thèm nói nhé. They just look at you and say you're an idiot. Okay? You have to be humble. Then you'll be taught. In fact, you see, when you look at it in that way, is that I was humble enough but not respectful enough. That's why they taught me a lesson in humility and respect at the same time. Thành nói cách khác, quý vị nghĩ lại cho coi. Một cái phần cách khác nhìn đó là thầy cũng có đủ tâm khiêm tốn đấy, nhưng đều chưa đủ tâm cung kính. Thành họ dạy cho thầy cái bài học khiêm tốn hơn nữa và cung kính hơn nữa, bằng cách đánh một đòn, đuổi ra. Okay? Questions? Does this count as Hollywood story or not? Oh, shucks. They don't teach humility in the Hollywood story. Sometimes. It counts. Yeah. And that's when the funny thing I share with you is I see all these people personally. I saw, gee, you know so little, your kung fu is so low, and why are you so arrogant? And I commit the same exact mistake. Khi thầy biết, nói mắc cỡ lắm. Thầy gặp biết bao nhiêu người, thầy nói trời ơi, trình độ vừa thấp mà còn ngạo mạn như vậy, tại sao mà xoàng dữ vậy? Chính mình là cũng như vậy luôn nữa. Đánh cho một trận mới cảnh tỉnh. You never humble enough. Mình không bao giờ khiêm tốn đủ. Isn't that interesting? Okay, 357. Receiving and holding thus Dharma, then Subhuti said to the Buddha, "O honored one, what should the sutra be named? How should we obey and hold it?" The Buddha told Subhuti, the name of the sutra is Vajra Prajna Paramita. You should obey and hold it by that name. And why? Subhuti, Prajna Paramita is spoken by the Buddha as no Prajna Paramita. Therefore, it is called Prajna Paramita. 二时，须菩提白佛言：“世尊，当何名此境？我等云何奉持？”我告须菩提：“是境名为金刚般若波罗蜜，以是名字，汝当奉持。所以者何？”须菩提，我说般若波罗蜜，其非般若波羅蜜，是名般若波羅蜜. Lúc ấy Tu Bồ Đề bạch Phật rằng: "Thưa Thế Tôn, kinh này nên đặt tên gì? Chúng con phụng trì như sau." Phật bảo Tu Bồ Đề: "Kinh này tên là Kim Cương Bát Nhã Ba La Mật. Ông nên theo tên đó mà phụng trì." Tại vì sao? Tu Bồ Đề Phật thuyết Bát Nhã Ba La Mật, tức là chẳng phải Bát Nhã Ba La Mật nên gọi là Bát Nhã Ba La Mật. We are on slide 360. Ở tấm 360. At that time, then, lúc ấy, meaning that it is inserted later, meaning that at the point where the prior section was done, was just explained. Cái lúc ấy có nghĩa là lúc mới vừa giảng xong cái triết lý đó. Cái này được thêm vào sau khi mà tích tụ cái kinh này. And that then, the word then is actually denotes a very point in time, important point in time. Cái lúc ấy là cái lúc mà nó chỉ một cái phần rất quan trọng. Lúc mà quý vị hiểu là quý vị phải lập tức áp dụng nó ngay.
then refers to the point in time when you understand it. That's you must immediately put into practice. Okay? And so at that point in time, the question is that such important principles explained earlier, how shall it be named? And more critical is how shall we obey and maintain it and put it into execution. Thì đại khái nói rằng là những cái giáo lý quan trọng, sâu xa, tuyệt vời này đã được giảng vừa rồi thì nên gọi là gồm tóm tắt là cái gì, và quan trọng hơn nữa là làm sao mà tuân theo những cái lời dạy của Phật và thọ trì nó, làm sao trì hành nó. Okay. 361. How to obey and hold sutras. Làm sao mà phụng trì kinh. To obey is to obey the principles and follow the doctrine. Phụng tức là phụng cái giáo lý, cái lời dạy của Phật. To hold, trì, is to put it into practice. Trì có nghĩa là thực hành. Myself, I put it into practice myself. Mình thực hành với cái thân của mình. We also exhort others to practice it, rồi khuyên người khác thực hành. Okay? The ancients, they assume the responsibility, oneself, and propagate the Dharma. Họ nhậm hoằng, có nghĩa là họ từ đảm trách về cái bổn phận là phải thực hành và hoằng cái pháp, đem phân phối cái pháp giúp người khác tu. And it actually the three prongs to the process of cultivation. Thực ra tu hành nó có ba cái phần mà that is you need to first of all cultivate it yourself. Phần thứ nhất là quý vị phải hiểu cái pháp rồi phải tu với chính mình, áp dụng những cái bản thân của mình. Okay, that is the process of doing, làm, thực hành tức là mình phải làm. For example, this morning we talked about the fact that one instruction Master Shin Hua gave us that I learned from is that you just when you are misunderstood, you don't justify yourself. Chẳng hạn như sáng nay mình giảng pháp buồn tốn 1 tiếng rưỡi đồng hồ, mình giảng thì mình nói thầy kể chuyện lại là thầy học một cái pháp ngài Tiên Hóa, ngài dạy rằng đó, là chúng ta khi mà bị hiểu lầm đó là không có đính chính, không được đính chính. Okay, and at first blush it doesn't make any sense. Và nếu quý vị nhìn về phương diện lý trí nên nó không có hoàn toàn, nó không có nó vô lý, dễ sợ lắm. And many of us would fall off by the wayside. Quý vị mà theo đó làm thì quý vị thường sẽ bỏ cuộc, không bao lâu sẽ bỏ cuộc, tại vì chịu không nổi. Because you can't hang on, you can't keep it up. Okay. The funny thing about putting it into practice yourself is that unless you put it into practice, you will never be able to understand why you're taught that way. Tại vì thầy giảng sáng nay bỏ thì rất nhiều thời giảng cho quý vị biết, chia sẻ quý vị biết đó, là nếu được truyền cái pháp rồi á mà không chịu thực hành á là quý vị sẽ không bao giờ hiểu được cái pháp đấy. If you are a worthy Dharma vessel, meaning that someone deems you worthy to be taught. Nếu quý vị là một cái pháp khí, có nghĩa là có người, có vị thầy, vị thiện tri thức nghĩ rằng quý vị xứng đáng được dạy. Okay? Then the best way to show gratitude for being taught is to put it into to execute it. Thành ra khi mà mình cái cách mà hay nhất để mà quý vị bày tỏ cái sự biết ơn để được dạy là bằng cách thực hành nó. It's not about you building a temple, không phải quý vị phải xây một cái chùa đâu. It's not about you donating a lot of money, không phải quý vị phải cúng dường đồ ăn là tiền bạc đâu. Mà quý vị thực hành đó là cái cách tốt nhất để mà báo ơn. So
Putting it into practice is the most effective way to repay that debt of kindness. Okay? And once you put into practice, because only you put into practice, you do what you're told, then you understand why. Thì quý vị làm như vậy mới hiểu được cái pháp mà quý vị được truyền. You really understand it by putting it into practice. That's the only way you understand it. The only way for you to be able to understand it. Phải làm mới thiệt sự mới hiểu là tại sao cái pháp nó phải như vậy. Okay? And once you understand it, and then the next step is you teach it to others, encourage others to do it as well, because they too can get the same benefits as you. Phần thứ nhì là quý vị khuyến cáo những cái người khác, khuyến khích người khác nên áp dụng cái pháp đó luôn nữa. Okay? Because in Mahayana, it's not meant to teach to you alone. Tại cái đại thừa, cái pháp đại thừa đó không phải để một mình quý vị đâu, dạy để cho quý vị một mình thôi. It's not meant for you to benefit yourself. But Mahayana is a process where you are the means to help others also understand Mahayana. That's why it was taught to you. Quý vị biết không? Pháp đại thừa đó được truyền cho quý vị để quý vị sau này hiểu và quý vị giúp người khác hiểu cái pháp đại thừa, chứ không phải để cho một mình quý vị mà thôi. You understand? This is the spirit of cultivation Mahayana. Đây là cái tinh thần của tu hành bên pháp đại thừa. Because once you understand the Dharma, you need to learn how to teach and help others understand the Dharma. Tại một khi mà quý vị đã hiểu được cái pháp rồi, thì cái giai đoạn thứ nhì là quý vị phải tìm cách mà giúp người khác hiểu và tu cái pháp đó. That's the second phase. Okay? Cái đó là cái phần thứ nhì đó. Mình phải giúp người khác hiểu. And that's what the ancients do. Cái đây là cái cổ nhân đã làm như vậy. They take this responsibility very seriously. Họ coi cái trọng trách này rất là quan trọng. And they quietly go about it without advertising themselves, without asking for recognition or reward. Cái cổ nhân á, những cái tiền nhân người ta bậc hiền thánh á, người ta làm như vậy mà không cần từ đề cao quảng cáo, không cần người ta phải công nhận cái công lao của mình, chỉ họ âm thầm làm việc thôi. This is the nature of cultivation. We simply cultivate. We do what is right. We don't worry about rewards or recognition. Cái tu đại thừa như vậy, tu hành như vậy là mình chỉ làm cái chuyện mình nên làm thôi, mình cần làm thôi. Mình không cần phải phân tâm mà lo những cái chuyện lợi ích hoặc là được công nhận. Okay? So the question is, why do we ask for the name of the sutra now? Tại sao cái phần mà rõ ràng ngay lúc này là tại sao đời lúc này mới hỏi là cái tên của cái kinh? It's because at this stage both the nomenon and phenomenon are complete. Tại vì tới lúc này thì cái lý và sự đã viên dung rồi. Okay, at this stage here, both the principles and the manifestation of principles, examples of principles have been clearly explained, thoroughly explained. Tới lúc này đó, thì cái giáo lý
và cái lý và cái sự nó được giải thích rất rõ ràng rồi. Okay. At this stage here, you need to have faith, and then you need to understand, and you need to put it into practice. Tới lúc này, thì quý vị phải nhớ, tới lúc này được là tại vì phải có cái thành tín, có thành tâm ở trong, có cái tín ở trong, rồi có được cái hiểu rồi, mới có thể bắt đầu áp dụng nó. Okay, and that is the essentials of the Vajra Paramita Dharma. Đây là cái cốt yếu của cái pháp Bát Nhã, cái pháp Kim Cang Bát Nhã, cái pháp Kim Cang Ba La Mật. And if you put into practice, this will ultimately lead to certification. Và đương nhiên cuối cùng nếu quý vị áp dụng cái hành của cái pháp này thì cuối cùng sẽ dẫn tới cái chứng. Okay. And therefore, the whole thing is complete. It says faith, understanding, practice and certification. Thành 4 cái giai đoạn của cái tín, của cái giải là cái hiểu, của cái hành và cái chứng là nó đầy đủ. Thiệt ra nó toàn 4 nên thiệt là một thôi. So all these 4 components are maybe having 4 names. Actually, it's just one substance. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Uh, 362, tấm 362. What is this Vajra technology? Cái kim cương, kỹ thuật kim cương là gì? Vajra has 3 meanings. Kim cang nó có 3 cái nghĩa. It's durable, it's luminous, it's able to cut. Kiên, minh và lợi. Vajra is very durable. Thứ nhất, kim cang nó rất là kiên cố. It cannot be destroyed by anything, and yet it can destroy everything. Một khi mà quý vị luyện xong cái kim cang này thì quý vị không có thể bị hại nữa. Ngược lại, quý vị có thể phá hết tất cả những cái khác. Is it clear? Vajra cannot be destroyed. Cái kim cang nó không có thể bị hủy hoại. It cannot destroy each other. Kim cang không thể hủy hoại nhau nữa. It's impossible. Vajra cannot destroy Vajra. Okay? However, kim cang không hủy hoại nhau được. But the person who wields Vajra can still be stronger than the other person who wields Vajra. Nhưng quý vị đừng có tưởng bợ nó bằng nhau đâu. Tại vì cái người mà dùng cái kim cang, cái sức nó có thể mạnh hơn cái người dùng cái kim cang kia. Okay? What is that? It's about samadhi power. Cái đó là cái định. Cái kim cang chỉ là cái vũ khí thôi. Vajra is basically a weapon. You still need to acquire the strength to wield the weapon. Cái kim cang chỉ là một cái vũ khí thôi. Thành quý vị phải cần tiếp tục tu cái định để mà có cái sức để mà dùng cái vũ khí đó. Okay? Speaking of durable, okay, về cái chuyện kiên cố, I will relate to you. I don't know if you remember this. I alluded to this thing once before, at least once before. Thầy kể cái chuyện này như một lần rồi. Years ago, mấy năm trước, thầy tu, thì thầy bị ma chướng. I ran to a demonic obstruction. Now John is perking up before this Hollywood story. And now it sounds like a Hollywood story. He's not sure yet, but he's gonna, I better not miss it. Cái ông này, ông ngồi sau, mà ông nghe kinh nhận kinh, ông cúi cái đầu xuống, ngủ gà ngủ gật. Mà khi bắt đầu nghe cái chuyện cái là đầu ông bật lên là chắc cái chuyện này giống với chuyện vui đây. Lắng tai mà nghe. So I ran to demonic obstruction. Bị ma chướng. I cannot break through. Thầy đánh qua. Đánh qua. I tried to break through. I couldn't break through. So
one day I got so fed up, đánh cả tuần rồi. Đánh cả tuần, đánh xong. Đánh không thắng nổi. I've been fighting for a week now. I couldn't break through. So I got fed up. I said, I tried everything else. I still have one more thing I haven't tried yet. Thầy đánh xong rồi thầy ngày kia thầy không biết ăn cái gì đó mà bỗng nhiên sanh cái vọng tưởng. Tôi nói mình thử hết tất cả rồi. Mình thử hết tất cả những cái chiến lược, mình thử hết tất cả những cái vũ khí rồi. Còn một cái mình chưa thử. I tried all the strategies. I tried all the weaponries I have. I still have one more weapon left. Tôi còn một cái vũ khí khác chưa xài. So I took out the Vajra weapon, đem ra cái vũ khí kim cang, đánh and use it. I said, now is the time. I'm told by the Vajra Sutra. Mình nhớ lại kinh kim cang. I didn't understand much about the Vajra Sutra, but all I remember is the Vajra is indestructible. You know, it should be supreme weapon. Mình nhớ những cái kim cang nhiều, mình chỉ nhớ rồi cái kim cang, cái kỹ nghệ kim cang là là vô địch. Thành mình đem kim cang đánh thử. So I would say, let's borrow some Vajra weapons and see we can beat up these demons. Tại mình nói phải chi mình lấy những cái kim cang này mình ra mình đánh những con ma thì nó ra sao, đánh cho nó tan một trận, cho nó sung, cho nó thỏa chí bình sanh. And so I took a Vajra pestle, lấy một cái chùy kim cang ra đánh. Ví dụ là Vajra pestle, đánh cái gì đó, đánh cái chùy đó, and I used the Vajra pestle, and I wielded it and I swung at the demons, the demon armies. Thì mình lấy cái chùy kim cang, mình đánh vào một cái. This is a little bit far-fetched for you Westerners. It's okay. I'm buying time. Mấy cái người ngoại quốc chẳng nghe này chắc buồn ngủ vậy sợ. Tao không thể nói chuyện hoang đường không. Thì dùng cái chùy kim cang đánh vào cái lính ma quân. I said, here, take this. You know, this is a Buddhist Vajra technology. Nói, cái này là kỹ thuật kim cang của Phật giáo chúng tôi. Nếm cái mùi vô địch của pháp Phật giáo. I said, have a taste. Tech is falling asleep now. Get a taste of this Buddhist Vajra technology. Okay, unparalleled Vajra technology. Nói, cái pháp kim cang này pháp vô địch, đánh cho tụi bay biết một mùi, nếm mùi cho mà biết thân biết phận. Guess what? Chuyện gì xảy ra? Nothing happens. Nó vẫn trơ vậy. Nó không nhập. Nothing happens. They're still there. The whole demon army is still there. Does it classify as a Hollywood story yet, or getting there, or what? No, the press is John. Huh? And still need a rewrite. Yeah. And then, I swung harder. Lần thứ gì mình đánh mạnh hơn nữa, mình quơ tay mình đánh vào đấy, mình chắc là mình đánh nhẹ quá, không được. Mình sợ tổn thương đó. I said the first time I went easy on you because I didn't want to hurt you. So now take this is for real. Mình nói lần này ta đánh thiệt đó nghe. You better get out of the way. I'm going to hit you real hard now. Boom! Nothing happens. Đánh lần thứ gì? Chưa nhầm hết. Nói, okay, now I'm upset. Lần này mình giận thiệt rồi đó nghe. You better watch out because I'm going to use all my strength, all my might to hit you. Nói, lần này tôi dùng hết sức của tôi đó. I swung the third time. Boom! Nothing happened. Đánh lần thứ ba, nó cũng tỉnh bơ. Okay. Tại đúng ra đánh một cái là lửa nó văng tùm lum tà la, giống như bom nguyên tử nó nổ vậy đó. You're supposed to, this is what's supposed to happen when you wield Vajra against them. It's supposed to like an atomic bomb going off. Everything is smashed to hell. Okay? See, remember, this is indestructible.
So I said, oh my God, the Buddhist technology doesn't work. Lúc đó mình mới lập tức nó nghĩ, nó tức là té ra cái kim cang này nó chả có hiệu nghiệm gì hết. I said, oh my God, this, gee, I didn't, how come the Buddha didn't tell me about this? Mà nói, ôi tại sao Phật không có dạy mà nó có cái loại gì nó cứng bằng kim cang? They said, there's something just as durable as Vajra. Right? Why are you shaking your head? Not enough faith in your Vajra. No faith in the Vajra. Mình không đủ cái lòng tin. You see? I'm sharing with you all, I'm airing all my dirty laundry. Nó biết mấy cái thói xấu của tật xấu của thầy hết. Lòng tin chưa đủ, vừa không cúng ngày hôm nay, vừa không thiếu cung kính, vừa không có lòng tin. See, this is the problem with your master. Not respectful enough, not having enough faith. Yes. And you don't use a gun like a sword too. No, let me explain to you. This is what's fascinating. Thầy nói cái này cái vị để chia sẻ cái vị biết cái câu chuyện đó, nó hay lắm. So I was disappointed. My first reaction is, oh my God, how come there's something as durable as Vajra? Mình giật mình nói, té ra cái vũ trụ này có cái loại nó cứng bằng kim cang nữa. That's not supposed to happen. That's impossible. Okay? According to the Buddha's teaching, it's impossible. Lời Phật dạy là không thể nào có được. Thầy bắt đầu thầy vân vân. Okay? So I went over there, and thầy mới qua bên phía họ, thầy qua. Okay? And I saw devastation. Mình mới thấy là bên kia nó nát tận bàn hết. And guess what? They were all laughing at you. That's what that was. Thì qua mới thấy tụi nó nát bét hết. Mình đứng xa mình không thấy. So far away you can't see. Okay? But when you sneak in, you take a look. What happened is this. Cái kỹ thuật, this is bởi Việt Nam có câu hay lắm. Bọ quýt dày, nó có móng tay nhọn. The Vietnamese has a saying that makes a lot of sense. It says, if the mandarin orange skin is very thick, then the fingernail is sharper, so it can pierce through it. Yeah, this is how the Vietnamese eat the mandarin orange. You see, you Chinese too, right? You take the mandarin orange, you take the finger and you stick into it, and you rip off the skin, and you peel it up. Okay? So the Vietnamese says, even if the mandarin orange and skin is very thick, the fingernail is still sharper. Okay? There's always an antidote. Khi nào nó cũng có một cái thuốc trị hết đó. Would you like to know what happened? Quý vị không biết chuyện gì xảy ra không? I don't think we can put this in the Sutra explanation. Mình kể chuyện cho vui vậy thôi, chứ còn mình không dám kể mấy anh biên xuống mấy cuốn sách đâu nha. Trong lời chú thích mình không dám biên cái này đâu. Người ta nói là mình nói chuyện hoang đường. Here's what happens. They have rows upon rows of shield. Binh nó có từng hàng của cái mâu đó. Okay? Nó từng lớp mâu như này. Khi mình đánh vào một cái thì cái mâu này nó nát. Thì cái mâu kia nó chuyển qua ngay được. Nó kéo về sau. Thành đứng xa thấy mình tưởng là nó không có hiệu quả. Chứ tụi nó nát bét hết. Nó là nát tan hoang hết á. Để nó cứ thay rồi, nó cứ thay mâu mới rồi. Thành mình tha hồ mình đánh. Nó cho mình đánh. Nó thí quân mà, nó thí tốt mà. Nó cho mình đánh cho tan hoang ráng, chứ nó không cần biết. Nó cứ đem người tới cho mình đánh thôi. Chừng nào mình mệt thôi. Ngầu không? Đấu, có nhiều cái đấu vui lắm. So what happened is, now John's paying attention. What happened is that they have battalions upon battalions of these shields. Okay? So, it's probably Roberta outside, yes. She's chasing after dogs instead of listening to the Vajra Sutra lecture. I know that.
So they have rows upon rows of these shields. So when I wielded the Vajra pestle to them, I crush all these rows, and they keep on sending the newer rows in front, so that on the surface, they're intact. But actually, they have devastation. They keep on sacrificing the troops. That's strategy for you. Isn't that interesting? Thì đấu vui không? Is that interesting how people compete and fight? There's a lot of strategy, so they sacrifice everything just to hang on to their territory. They will not letting go. Không có tha, không có nhường, đánh cho chết luôn. We don't fight to death. Không đánh cho khi nó chết, nó không chịu nhường, nó không chịu thua. And that's the nature of your arch enemy. Cái người mà kẻ thù con đội trời chung chúng ta nó như vậy, nó không nhường mình đâu. Mình phải giết nó. You have to destroy them. And you keep on coming back. And that's why I realized that that's a wrong approach. Lúc đó khi mà thấy được như vậy, thầy mới hiểu là mình đã hiểu rằng là mình tiếp tục đấu như vậy là mình thua. Mình cách là mình thắng được. Then I realized that I could not possibly win if I continue to fight them like that. When I decided not to fight them like that, within a few days I overcame them. Rồi sau hồi nồi cho 2-3 ngày sau, khi mà thầy quyết định rằng là thầy không đấu nó cái cách như vậy, gọi là thì 2-3 ngày sau nó hạ tụi nó được. When you remove the fighting mind, the confrontation mind, okay, you get rid of that. That's when you figure out a better way to overcome the obstructions. Một khi mà thầy bỏ cái tâm đấu tranh đó, okay, tại mình thấy nó rõ nó chặn đường mình giận với sợ. Ta đang đi đường là ngon, là sao tới dám chặn đường của thầy? Thì mình tới mình đấu, người ta coi thử mới coi sức mình đâu mà dám chặn. Cái đó là cái ngạo mạn. Thành mình thử như vậy thì mình khám phá rằng là mình đấu như vậy, cái tâm nó đấu tranh như vậy không thắng được. Là khi mà thầy gạt bỏ cái tâm đấu tranh một cái, 2 ngày sau thầy hiểu cách phá nó ngay lập tức, giải cái cản trở nó ngay lập tức. So within a couple of days, I figured out another way to destroy them, to overcome their obstructions more effectively than using brute force. Thành thầy vui chơi vậy thôi, để thử, mình đem mấy cái máy móc mấy cái đồ vũ khí ra thử chơi. So I experiment with my weaponry just for the heck of learning about experimentation and see the various strategies of competition, of fighting. But the best form of fighting is non-fighting. That's how you are a lot more effective. Thành cuối cùng thầy mới hiểu rằng cái đấu là cái kẹt. Mình không có cái tâm đấu đó mình mới thắng được. You cannot win if you come in with a fighting mind. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? If you keep on thinking that you are right and someone else is wrong, and you bent on proving that you're right and the other person is wrong, you cannot win. You will not be able to win. You only get stuck. Thầy nhắc lại cái bài học. Nếu quý vị nghĩ là mình đúng, nghĩ là mình giỏi, nghĩ mình hơn người ta mà người ta thua mình, người ta sai lầm, thì quý vị không thể nào thắng được đâu. You cannot win. You cannot prevail. Your mind is like that. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. So I just remember that you said there were certain points of the sutra where you had a distinctly different point to make from the BTTS translation. Yes. I was just wondering if we passed that already, or just if you could point that out when we get to that, or... I don't know what, I want to speak whenever I feel I have to explain
this sutra. Yes, it's going to be different. Overall, it's going to be very different. I remember I thought that you had at the beginning. I thought you had talked about like one particular line that was, or maybe I don't know if I got that wrong. That there was one specific point, especially that was different. But maybe I. There are a lot of places where I differ greatly from Master Shinhua's explanation. I differ a great deal from his explanation, on purpose. Because this is to make up for the fact that when I read his explanation, I was very confused. So my explanation now, the sutra, is on purpose to make it even plainer, more simple. So that even people who, you notice a lot of people who come here, usually for first time, for once, and then they disappear. So when I explain the sutra, it's only for their sake as well, for them to come in and get some principle of the sutra they can walk away with. One session, that's it. Okay? So we differ a lot from the DRBA's explanation. A lot. Because my emphasis, you notice that my emphasis on the sutra is about execution. I want you to understand enough of the principles that I'm going to show you how to execute. What is the meaning, how to put these things into practice. What's the meaning behind it. Okay? So, that's what makes us different in this Vajra Sutra. Okay? So we have a lot of things that are new to the Vajra Sutra explanation. Yes? Yeah, much appreciated. That's what it's all about. I haven't seen any type of explanation of Vajra Sutra like this. I've read so many explanations. They all dwell on the words, on the concepts. Okay, not on how to execute. And practice is always what matters. In my opinion. Yeah. It's great if you understand the concepts, but in what you do. Well, my explanation of sutra usually puts more emphasis on how to put these principles into practice. So it's more practical because I feel the Westerners, even if you're very advanced, or even especially the Westerners, you need to you're more hands-on type of culture, so you need to know in more practical details. That's my approach with Mahayana. It's about, to me, it's like now you hear about this principle, this Vajra principle today, okay? And you may be talking about Vajra, you may be talking about a lot of stuff, but the very practical concepts, such as I talk about respectfulness, okay? If you're not respectful, forget it. You can't make it. I talk about non-fighting. It's real. The fighting spirit will make you stuck. Okay? So I illustrate all these to bring back to the actual daily practice, where, as I said, even if you have the greatest technology called Vajra technology, yes, I found out it is indestructible. Yes, I found out that it is invincible. And yet it's still an antidote, because of the way that you apply the technology is wrong. Okay? If you apply the Vajra technology with a minor contention, then you're not going to make full use of it. You can't. Okay? Hỏi câu hỏi là khác biệt giữa cái lời chú thích Kim Cang mình với chú thích khác ở chỗ nào? Thầy nói thầy đọc hết tất cả những chú thích rồi, mà thầy biết được mấy cái tổ sư mà chú thích thầy đọc hết rồi, đa số đọc hết rồi. Thì thầy nói là phần lớn
các tổ sư mà giảng á, thì họ giảng về cái lý thuyết nhiều, họ giảng về cái trừu tượng hơn. Còn thầy giảng kinh là thầy giảng cái lý, nhưng mà thầy chú trọng cái sự nữa. Cái sự là mình biết cái lý rồi mình biết áp dụng sao. Chẳng hạn ngày hôm nay nói những cái lý thuyết là nó thôi, nhưng đều nó không ngoài biết cái dùng của những cái hiểu biết này. Chẳng hạn như mình biết rằng á, cái kim cang, cái pháp kim cang là một cái pháp nó vô song, nó vô địch, không cái nào mà chọi nó nổi á. Thì cá nhân thầy thấy được như vậy rồi đó. Nếu thì quý vị dùng một cái pháp mà vô địch này á, mà cái dùng quý vị nó trật á, là quý vị làm dụng cái pháp, là quý vị vẫn chưa biết dùng cái pháp. Thành ra mặc dù cái dạng như cái câu chuyện về chuyện khôi hài, cái chuyện cho quý vị chơi cho vui, đi ra cái dùng ý thì cho quý vị thấy rằng là mặc dù cái kim cang là một cái nó vô địch, một cái nó bất hoại, nó có thể phá hết tất cả những cái gì mà dám cản trở nó. Nhưng nếu quý vị dùng với cái đó, với một cái tâm mà tranh đấu, một cái tâm tranh giành đó, thì quý vị cũng không thể nào thành công được. Nó mạnh, nó bất hoại, đâu có nghĩa là quý vị có thể muốn giết ai là giết hoài, mình giết lúc mình mỏi tay mình đâu có giết được nữa, không? Thì thật là vậy đó. Thành cái dùng nó dùng trật, dùng cái vô hoại nó trật, chưa biết dùng kim cang mới dùng được như vậy thôi. Okay? Phải biết dùng đó. All right. You need to learn how to utilize the knowledge, to utilize the Vajra technology, okay? Or not abuse the Vajra technology. Okay, number 2, Vajra means luminous. Cái thứ nhì, kim cang nghĩa là quang minh, meaning that Vajra is one of the most terrifying presence in the universe. Cái kim cang này là một trong những cái mà nó rất kinh hoàng, tại vì nó có phát quang. It represents light that can dispel all the darkness. Cái loại ánh sáng này đó, nó có thể phá tan tất cả những cái bóng tối. Okay? Meaning it can illuminate and show us the way. Cái kim cang mà dùng nó đúng thì không phải là để mà phá hoại cái khác, mà dùng cái ánh sáng của nó để mà soi đường. So in other words, the brightness of the Vajra is a better use for the Vajra. Instead of using its durability, indestructibility to destroy others, you could use its light, luminous nature, okay, to put everything out in the open and let them who are aware of the weaknesses realize that they're vulnerable and therefore they withdraw. Because they know they cannot fight you. Okay? Thành ra một cái dùng của cái quang minh này đó, là quý vị dùng cái ánh sáng đó thì soi hết tất cả, biểu lộ tất cả, thì những cái người địch thủ quý vị mà nó biết họ có cái sơ khuyết, họ thua, họ sợ, nhưng họ sợ bị thấy. Họ biết họ bị thấy một cái là họ rút lui ngay lập tức. Your weaker opponent who are aware of the inferior technology, and they're aware that their only way to deal with you is to hide in the darkness, like insurgency. Okay? If you cannot see them, they can still sniper at you. Okay? But if you bring everything out, shine a light on them, they have to run away, they have to withdraw. That's the nature of the luminosity. Thành cái quang minh này là một cái cách mà đấu, okay, để mà cho nó từ biết thân biết phận mà rút lui, mà không dám chống chọi. Okay. Number 3 is able to cut. Cái thứ là phong lợi, meaning that it is designed to reveal what is proper. Cái kim cang đó, okay, là dùng của nó đó, là để
để lộ ra cái chánh, để biểu lộ ra cái chánh. Okay? It can sever all the deviant knowledge and the views of the heavenly and the externalists. Họ có thể dùng cái kim cang, cái chánh này, nó có thể chặt được, đoạn được những cái tà kiến, những cái lòng tin tầm bậy của cái tụi tà ma ngoại đạo. Okay? And furthermore, it can cut through the people's affliction. Hơn nữa có thể đoạn tất cả những cái phiền não của chúng sanh. And it will slice through ignorance, và có thể chặt qua cái vô minh, cái vô minh. And so this Vajra thing here is something inconceivable. Cái kim cang là một cái bất khả tư nghị. None of you can possibly conceive of it. Quý vị không có thể tưởng tượng kim cang nó ra sao. It's one of the best kept secrets from you ordinary people. Thành ra cái kim cang là một những cái mà bí mật mà người phàm phu không cách nào mà hiểu được. It's impossible for you to understand or make Vajra. Không cách nào quý vị tạo được cái kim cang này đó. You can go to the moon, you can go to Mars, and you can do all kinds of human technology. You will never be able to fabricate the Vajra. Quý vị sẽ không bao giờ, cái loài người này không bao giờ tạo ra cái kim cang này. The only way to make it is through cultivation. Cách duy nhất mà luyện được là bằng tu, cách tu. Okay? Any questions? Anh thắc mắc gì không? This is the great news. Cái này là một cái chuyện cái tin rất vui mừng. Okay? We have access to the invincible technology. Chúng ta có cái phước báu để mà học và dùng một cái kỹ thuật mà nó vô địch, vô song. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Why you go run? Tại sao quý vị cứ chạy đi kiếm mấy đường bậy tầm bạ? Why you keep on running and look for exotic thing? Cứ gọi đi kiếm này không? You want to go run for mantra, quý vị nói tôi phải tụng cái chú này. I don't know. It seems to me that people seem to lose track of lose their perspective. Okay. All right. 363, trang 363. And then the Vajra Prajna. So Prajna is the three kinds of Prajna. Có ba cái loại, có loại bát nhã, văn tự bát nhã, quán chiếu bát nhã và thực tướng bát nhã. The three kinds: literary Prajna, contemplative Prajna, and real mark Prajna. The literary Prajna is put forth as the principles you learn. Cái văn tự bát nhã là những cái giáo lý mà quý vị học. Okay? Let me clarify this for you. Thầy giảng cái việc cho rõ ràng. Okay? Cái văn tự bát nhã là cái chân lý mà Phật dạy. The literary Prajna refers to the orthodox teachings of Buddhism. Any questions about this? Có ai thắc mắc về cái chuyện này không? There is nothing higher than the Buddhist principles. Nothing more true than the Buddhist principles. Không có cái gì mà nó chính xác và nó thật sự hơn là cái giáo lý của nhà Phật. Okay? And that's why literary Prajna refers to
the exposure to these profound orthodox Buddhist principles. Thành ra cái văn từ Bát Nhã là cái nghiên cứu, cái học hành của cái giáo lý của Đại Thừa. So far so good. Is it clear? Not just any kind of knowledge. It refers to the Mahayana knowledge. Thành ra cái văn từ Bát Nhã này chỉ được người ta tu là học cái giáo lý của Đại Thừa. Vì vậy, this is why we spend time, okay, teaching you about explaining sutras. Bởi vì chúng tôi bỏ thì giờ ra giảng kinh cho quý vị nghe. Tại vì chúng tôi đang truyền lại quý vị, gieo lại cái chủng tử của văn từ Bát Nhã cho quý vị. We explain sutras in order to give to you the literary prajna. You are acquiring literary prajna. Quý vị đang học cái văn từ Bát Nhã. Any questions about this? Có thắc mắc gì không? Okay. Then there's contemplative prajna. Xong rồi có cái quán chiếu Bát Nhã. Meaning that through your cultivation, while you recite a mantra, a Tibetan mantra, or you recite a Hinayana Sutra, hoặc là quý vị tùng cái thần chú của bên Tây Tạng, Pháp Tây Tạng, hoặc quý vị tùng cái kinh của Tạng Pali. And you arrive at emptiness. Và nhờ tùng kinh, nhờ cái thần chú, nhờ tu hành đó, quý vị thấy được cái không. You experience emptiness. Then you have acquired contemplative prajna. Thì lúc đó quý vị đã đạt được cái quán chiếu Bát Nhã. So in other words, the contemplative prajna is your personal experience of emptiness. Thành cái quán chiếu Bát Nhã là cái bản thân quý vị, okay, thể hội được cái không. So far so good? Alright? And finally, real marked prajna, cuối cùng, cái thật tướng Bát Nhã. Is that you are able to realize, lúc đó quý vị hiểu được, quý vị ý thức được rằng là không có tướng, there's no mark, and yet there's nothing that is without mark. Không có tướng, nhưng đều không có cái gì mà không có tướng. Đó là thật tướng Bát Nhã. That is real mark prajna. There's no mark, and yet there's nothing that is not without marks. That is real mark prajna. Any questions? Ai thắc mắc gì không? You got it, right? Yes? Are we still awake? No marks, there's nothing without marks. That's right. That's real mark prajna. Được không? Kim Liên hiểu chưa? Gật đầu nha, con hiểu rồi. Con hiểu, con giỏi dễ sợ. Thầy cũng chưa hiểu nữa, con hiểu rồi. Ask Kim Liên, you understand? She nodded her head and said, so you understand before I do. I don't understand real mark prajna. She understands already. Okay. Here's what happens. Thật như vậy này. This is why the patriarchs teach chant. Bởi vì mấy cái vị tổ sư bên chánh pháp họ chú trọng về thiền. Because chant is the quickest way for you to develop contemplative prajna. Tại vì cái thiền tông á, là cái pháp môn mà
cái đường thẳng nhất mà quý vị đắc được cái quán chiếu bát nhã. That's the most direct route to contemplative prajna, as far as I know. Theo thầy biết, cái thiền tông là con đường thẳng nhất. Okay? It's nothing more direct than that. So far, so good? Right? Nghe nói chưa? Okay. Now, what is the problem with that? Nó có cái khuyết điểm như này. There's a problem with it. That is, through Chan, you may be able to realize contemplative prajna. Cái thiền tông ấy, qua cái thiền tông, phương pháp luyện thiền tông, quý vị có thể đắc được cái quán chiếu bát nhã lẻ hơn. However, it's not complete by itself. Nghĩa là vẫn chưa đủ. It is much more effective by combining that with literary prajna. Tốt hơn nữa quý vị kèm nó theo với cái văn tự bát nhã. How is that? By explaining sutra bằng cách học nghiên cứu kinh điển. Because, for example, if you are able to have the seeds, have planted seeds of literary prajna, the Chan school doesn't quite postulate it as well as, for example, the postulation of all the advanced literary prajna principles, such as in the case of the Flower and Dormant Sutra. Chẳng hạn như cái thiền tông đó, những cái lý thuyết thiền tông dạy ra đó, nó không có đầy đủ, nó không có tròn, nó không có nhiều như những cái lý thuyết mà cao siêu của bên cái tông Hoa Nghiêm. Thành ra tốt hơn chúng ta vừa tu thiền, vừa tu thêm cái văn tự bát nhã. Therefore, it's much better. This is why the Orthodox Buddhism, okay, that Master Hsuan Hua, his lineage is about. They teach Chan combined with the other branches as well. In particular, for example, you talk about wisdom, literary wisdom, then there's certain principles that are taught in the Avatamsaka Sutra that is not well spelled out in the Chan teachings. That's why you need both. Does it make sense? Quý vị thấy không? Cái dòng thiền của Ngài Tiến Hóa, Ngài Chánh Pháp, Ngài Tiến Hóa, Ngài tới chú trọng, Ngài dạy về cái thiền, luyện thiền, cái đều nó phải gồm với cái văn tự bát nhã dạy cái văn tự bát nhã bằng cách là đi học nghiên cứu cái kinh Hoa Nghiêm chẳng hạn. Có những cái giáo lý trong kinh Hoa Nghiêm đó, nó rất là cao siêu mà trong sách thiền tông đó, cái phái thiền tông không có dạy một cách rõ ràng bằng bên Hoa Nghiêm. Okay? So far so good? And in particular, you also, when you talk about the principles, then you also have to talk about the Vinaya as well. Rồi khi mà nói chuyện về cái văn tự bát nhã, cái việc phải nói về cái luật tạng nữa. Because the Vinaya spells out in greater details things that the Chan school fails to describe with great accuracy. Rồi bên cái thiền tông cũng không giảng về những cái tri kiến về cái luật tạng rõ ràng bằng bên luật tông. And therefore, that's why the Orthodox Buddhism, they combine all this. And at the core is the secret training techniques of the Chan. Thành ra cái chánh pháp, cái dòng chánh pháp đó, cái rường cột của họ là thiền tông. Nhưng để thiệt ra họ phải có hết tất cả những cái tông khác. That is why in Orthodox Buddhism, the branch Orthodox Buddhism, they are in charge of the five schools. Bởi vì trong cái phần chánh pháp đó, họ tu hết tất cả năm cái tông một lúc. So far so good. It's a complete set of Buddhism. Okay? If you do that, then it's much easier. The reason I bring it to 1 and 2 is because if you do 1 and 2 properly, it will make it easier for you to reach real mark prajna. Tại sao thầy bỏ thời giờ giảng như vậy? Tại nếu quý vị tu
cái văn tự bát nhã đúng, cái quán chiếu bát nhã đúng, thì quý vị mới dễ dàng đắc được cái thật tướng bát nhã. Is it clear? For example, the Hinayana tradition, they have a subset of literary prajna. They are pretty good at developing contemplative prajna, but because the literary prajna are not complete, it's not a complete set. That's why they cannot reach the real mark prajna. They can't. Chẳng hạn như bên Nguyên Thủy đó, thì họ có cái văn tự bát nhã, về hệ văn tự bát nhã họ khá, nhưng đều chưa đầy đủ. Thì cái quán chiếu bát nhã của họ cũng khá cao siêu, đều chưa phải là hoàn toàn cao siêu nhất. Thành ra mặc dù họ có công phu, nhưng cuối cùng cái sự chuẩn bị của họ chưa đủ để giúp họ đắc được cái thực tướng bát nhã. Họ không thể nào phát triển được cái thực tướng bát nhã hết. Và tại vì họ không biết cách chuẩn bị để mà tới nó. The reason of their failure to get there, the real mark prajna, is because they don't prepare themselves properly. They don't have the proper foundation for it. Okay? Any questions? Essentially, only one kind of prajna that's divided into three names, three aspects. Một, như để chia ra làm ba, để dạng cho quý vị thấy. Prajna basically is denotation for basic substance which is empty, false, and therefore is the middle way. Bát nhã là cái tên cho một cái thực thể, cái bản thể mà nó không, nó giả, với vậy gọi là trung đạo. Okay? Without attachment, then it's empty. Không là tại vì mình có cái chấp trước. Without attachment to emptiness, therefore it's called false. Nếu không chấp vào cái không thì gọi là cái giả. If you abide in emptiness and falseness without attachment, that is the middle way. Nếu quý vị vừa ở trong cái không và cái giả mà không có cái chấp trước gì, cái đó gọi là trung đạo. Is it clear to you? Nghe hiểu chưa Kim Điền? Dễ mà, có gì đâu. Okay? Are we all on the same page? We all understand what this means? No. I don't think anybody understands it. None of you understands it. None of you can understand this. Okay? But it's important for you to understand. This is the reason I put it here again is because this is the way you cultivate it. Quý vị không biết cái chuyện này, tại khi quý vị tới cái trình độ, when you get to this level, you have to go back to this slide and you check this, and this is how you cultivate it. Quý tới cái trình độ này, khi muốn biết đường đi, đường tu tiếp, đây là cái tấm 363 này sẽ chỉ quý vị cái đường đi. Slide 363, when you reach this level, tells you exactly how to proceed. Okay? And that Thomas is the differentiation, our contribution to the Vajra Sutra that is not available yet. Đây là sự cống hiến mà chúng ta, cái chùa chúng ta đem tới với cái pháp bát nhã này mà tiếng Anh nó chưa có. Okay? We show you how to get to real mark prajna. Trong cái tấm này đó, nó có một cái bản đồ để quý vị đi tới cái thật tướng bát nhã. Yes. That last passage says without attachment to it. What is the it there? Where? Without attachment to it. Oh, the last bullet, without attachment to whatever. It is anything. Cái nào là không có chấp trước về cái nó là cái gì? Nó là bất cứ cái gì. Nó là nó.
Cái gì mà quý vị gọi nó được là nó là nó. Yes? I don't understand without attachment to emptiness is false. Yep. I don't understand at all. There is a coded message. I need the decoder, please. When you get there, then somebody will give you a decoder, your teacher, your good advisor said, this is why. The reason being, I understand your question, but the reason is this, you have to get to this first. That makes sense. No, only intellectually. You have to realize it. You have to be inside your psyche. You have no attachment to it. It's a state of emptiness. Right now, clearly, okay, you're still attached to Lots of things. Lots of things. too many things, including your camera. Okay? So you're not there yet. When you're there, then you were talking about the next phase. And then the next phase. Then, hopefully, we'll bring you there. Yes? Does the colon just kind of read is? Just to say without attachment to it or to things is empty? Or Yeah, that is empty. that is empty. You can have attachment to nothing. That's called emptiness. Without attachment to emptiness is called false? Or Yes, is false? yeah. It's the false. Okay? Your job is today is just be the means or vehicle for me to explain these, give you a roadmap right here, and for other people to be able to utilize it, or for you to utilize it down the road. I can't, this sutra is so profound that I can't possibly, you can't not possibly understand everything. All right. So let's stop here because time is up. And I was about to have a story, a Zen story here about Reverend Mark Price, yeah. Huh? Well, I'm not sure. Ngừng lại ở đây, tại vì có một câu chuyện thiền đó, mà hết thì giờ rồi. Thôi để lần sau mình đàn vậy. Alright, 364. All right, shall we transcend the merit and virtue? May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss.
南无大智文殊师利菩萨，南无大智文殊师利菩萨，南